về một vài những cái khía cạnh mà em nghĩ là trong thị trường coin mọi người đang thiếu rất là nhiều, cho nên là dẫn đến một cái sự là một số người chưa thành công như mong muốn, thậm chí là một số người mất tiền, thì nó đang mắc vào một số các vấn đề về tư duy đầu tư. Thì hôm nay em sẽ chia sẻ trong vòng khoảng tầm trên dưới 40 phút một vài cái đi một cái bước. Thứ nhất là có một số những cái quan điểm về đầu tư trong xu hướng tiền thuật toán, và sau đó thì một số những cái tư duy đầu tư của các cái nhà tỷ phú, cũng như một số những nguyên tắc lựa chọn dự án để mọi người có thể là phân định và biết cách đầu tư cũng như phân bổ cái nguồn lực của mình cho nó hiệu quả để đạt được thành công. Đó. Và những cái nguyên tắc mà em chia sẻ trong có thể rất là ngắn gọn đây thì em áp dụng trong 2 năm qua thì cũng đã kiếm ra hàng triệu đô la trong thị trường coin. Và những cái nguyên tắc này thì tất cả những cái người mà em đã học ấy, thì họ đều được kiếm mấy triệu đô trong 2 năm vừa rồi. Đó là những cái bậc thầy về thị trường thuật toán. Thế thì ý thứ nhất em muốn chia sẻ với các anh chị về chúng ta đang nói về thị trường coin. Thì các anh chị phải xác định đây đó đang là một xu hướng của thế giới. Thị trường coin đó là xu hướng của nhân loại. Có nghĩa là ngày hôm nay tất cả các cái quốc gia đều đang phát triển và đi lên từ cái đồng tiền thuật toán, và giá trị của nó đang tăng trưởng từng ngày. Đó là xác định về cái xu hướng. Thì có mấy cái điểm về cái xu hướng thì em nói ngắn gọn như thế này. Cái điểm đầu tiên đang nói về cái xu thế này, xu thế. Thì một số cái mà để cho các anh chị nhìn, đây nó đang là xu thế đi lên trong vòng 3 đến 5 năm tới, nó sẽ tăng trưởng rất là mạnh. Và những người mà biết nắm bắt cơ hội này thì người ta gọi là cơ hội nghìn năm có một. Tiền điện tử nó đang gọi là cơ hội nghìn năm có một, chứ không phải là một cơ hội đơn thuần nữa. Đó. Thế thì ngày hôm nay các anh chị có thể nhìn về xu hướng như thế này. Các anh chị nhìn về lịch sử là cách đây khi mà gần 2 năm em biết đến tiền điện tử, lúc đó vốn hóa đang có 20 tỷ trên CoinMarket. CoinMarket nó là một cái chợ thống kê coin của toàn thế giới, những đồng coin có giá trị được thống kê. Nó chiếm khoảng 20 tỷ. Và ngày đó Bitcoin nó rơi vào khoảng tầm 210 đô la một đồng. Và Ethereum thì nó rơi vào khoảng tầm 0.7, 0.8 đô khi mà thêm biết đến tiền điện tử. Nhưng mà ngày hôm nay giá trị của đồng Bitcoin sau khoảng 2 năm thì nó đã lên lúc cao nhất là 4.000, gần 5.000 đô. Và Ethereum thì lúc cao nhất đã là gần 400 đô. Và một yếu tố nữa mọi người nhìn là cái vốn hóa ngày hôm nay thì cách đây khoảng vài tuần khi mà cao nhất thì nó đã lên đến 180 tỷ đô. Và ngày hôm nay nó đang ở 127 tỷ đô. Nó đang đi về cái bình ổn 127 tỷ đô. Và dự kiến của các chuyên gia thì hết năm nay nó sẽ rơi vào khoảng 300 tỷ đô. Có nghĩa tiền của tất cả các cái ngành trên thế giới đổ vào thị trường coin. Và người ta dự kiến đến 2022 nó sẽ chiếm vào rơi vào khoảng tầm 5.000 tỷ đô la. 5.000 tỷ đô. Cái vì các chị hình dung là hiện nay hơn 100 tỷ nó quá thấp so với ngành forex chứng khoán trên toàn cầu. Vì cái volume giao dịch của forex ngày hôm nay một ngày nó có thể chiếm là vài trăm tỷ đô la. Nhưng mà ngày hôm nay thì hầu như tất cả các ngành đó đều mang lại hiệu quả cho nhà đầu tư rất là thấp. Cho nên hiện nay người ta đang dồn toàn bộ cái tiền của họ từ cổ phiếu forex, thậm chí từ bất động sản, người ta đang dồn về thị trường coin. Chính vì thế vốn hóa tăng có nghĩa là dân đang dồn tiền về, các ngành đang dồn tiền về thị trường coin là vốn hóa tăng. Vậy thì em sẽ chia sẻ một cái biểu đồ đơn giản về xu hướng thế này để các anh chị hình dung. Coin là xu thế, và ngày hôm nay các anh chị đầu tư vào tiền kỹ thuật số, vào coin và sở hữu các cái đồng tiền coin kỹ thuật số tốt ấy, thì giống như các anh chị bước vào cái thang máy đi lên ở trung tâm thương mại. Nó có một cái biểu đồ như này. Ngày nay các anh chị đầu tư vào tiền vào coin thì bởi vì coin nó đang là xu hướng, nó đang tăng trưởng như này. Đấy, em có thể vẽ một cái biểu đồ. Nó đang tăng trưởng theo một cái xu hướng. Nó có sóng lên sóng xuống, nhưng mà tính về thời gian kiểu gì nó tăng. Kiểu gì nó tăng. Đấy các anh chị hình dung tất cả các đồng coin là sao. Và nó đang tăng trưởng, cho nên chúng ta sở hữu coin có nghĩa là chúng ta không làm gì cả, tự cái giá trị gia tăng nó đẩy chúng ta đến mục tiêu của chúng ta. Đấy là cái quan điểm về xu hướng em nói đầu tiên. Đó. Các anh chị có thể giữ Bitcoin, giữ Ethereum, những đồng coin xịn và phân coin thì các anh chị giống như bước vào thang máy đi lên. Còn ngày hôm nay chúng ta chuyển tiền ra, ví dụ như bất động sản, chuyển tiền ra bất động sản, chuyển tiền ra một số các hạng mục kinh doanh truyền thống thì có thể giống như chúng ta bước ra cái hành lang đứng nhìn chiếc thang máy đi lên, vì nó cũng có tăng. Các chị thấy mà xem ạ, vàng hay là đất bất động sản ra rồi nó có tăng đâu, nó rất là bình ổn như thế này. Đó. Và nếu như các anh chị giữ tiền mặt
tiền Việt Nam đồng hay tiền đô la thì giống như các anh chị bước vào thang máy đi xuống, thì tiền ngày nay nó đang đi xuống như này. Các chị thấy là thống kê kể cả đô la Mỹ, kể cả Việt Nam đồng đang lạm phát từ thời điểm và giá nó đang mất giá đi. Đó. Thế em mới chia sẻ là đầu tiên mình nhìn nó xuống, mình giữ coi là mình đã chiến thắng rồi. Còn giữ đô giữ tiền Việt là mình sẽ thua, Đấy. Về kể cả ngày nay đầu tư vàng bất động sản đều không có lợi nhuận tốt. Đấy. Thế thì em chia sẻ đầu tiên cái quan điểm số 1 đó là đây là xu hướng. Chúng ta phải tin và mở rộng tầm nhìn, đây là xu hướng trong nhiều năm tới. Và với xu hướng thị trường coi ngày hôm nay thì chúng ta đang ngồi đây, nó đang là bắt đầu thôi. Em ví như một cái máy bay mà nó đang vừa chuẩn bị xong các cái yếu tố kỹ thuật, đang lăn bánh trên đường băng chứ chưa cất cánh đâu ạ. Vì vốn hóa bây giờ với hơn 100 tỷ chưa cất cánh đâu ạ. 1-2 năm nữa các anh chị sẽ nhìn thấy thị trường này bùng nổ trên thế giới về vốn hóa khủng khiếp như thế nào, về giá trị các đồng con. Đó, đấy là quan điểm đầu tiên về xu hướng. Quan điểm thứ hai mà khi mà các anh chị đã bước vào cái thế giới coi và nhìn đó là xu hướng, đó là cơ hội nhìn 5 có 1 rồi, thì các anh chị cần phải nhìn về cái quan điểm đầu tư một chút. Thì theo em thì quan điểm về cơ hội, có 2 yếu tố khiến cho một người ngày hôm nay chưa thành công, chưa đạt được kết quả như mong muốn của họ. Là vế thứ nhất là người ta không nắm bắt được cơ hội, người ta không nhìn thấy đây là cơ hội nhìn 5 có 1 là xu hướng. Nhưng mà vế thứ hai là có những người nhìn thấy cơ hội nhưng mà hành động chậm, hoặc là hành động không đến nơi đến chốn, cho nên người ta chưa có kết quả tốt. Chỉ có 2 vế đấy cả. Vậy thì tại sao có những người nắm bắt được cơ hội rồi nặng hành động chậm và không có kết quả trong cái thị trường con? Vì nắm bắt một số cái tư duy. Thì về tư duy thì em muốn chia sẻ về cái quan điểm là trong đầu tư thì thông thường mọi người sợ về rủi ro. Thế nên em chia sẻ, khi mà phóng viên người ta phỏng vấn nhà tỷ phú thế giới đó là Warren Buffett, thì người ta phỏng vấn là bí quyết để thành tỷ phú ông là gì? Thì ông chia sẻ là bí quyết thành công của ông trong đầu tư là ông ấy chuyển các nguồn tiền từ các nơi an toàn và có hiệu quả thấp sang các nơi rủi ro cao nhưng có hiệu quả cao, và ông ấy học cách quản lý nó. Các chị nhớ vế thứ hai là học cách quản lý nó. Đấy là quan điểm đầu tiên mà ông chia sẻ. Vậy các chị biết là nơi nào mà càng chúng ta thấy bằng mắt thường đó là có sự rủi ro cao thì nó lại có cơ hội cao. Nhưng mà khi học cách quản lý nó thì người ta lại quản lý được cái rủi ro. Theo quan điểm cá nhân của em và rất nhiều nhà đầu tư thì những người bước vào thế giới đầu tư là những người ít rủi ro nhất trong tất cả các thang bậc kiếm tiền ở cuộc sống. Bởi vì sao? Người ta nói là một cái thiên tai, một cái cơn bão lớn nó tàn phá trong bờ, trong đất liền, tàn phá ở ngư dân và những cái con người, những cái tàu đậu trong đất liền. Chứ những con tàu đang ngoài khơi thì rất ít bị tàn phá. Thế thì quan điểm của những người đầu tư nổi tiếng thế giới, kể cả như Donald Trump, Robert Kiyosaki, thì những nhà đầu tư với là những người ít rủi ro nhất. Còn những người kinh doanh truyền thống, những người làm công ăn lương ở các cái cung đó thì những người chịu rủi ro cao nhất. Bởi vì như thế này, trong đầu tư nếu như bạn mà không quản lý được, bạn bị rủi ro thì cái mất duy nhất bạn mất là tiền, mất mỗi tiền thôi. Nhưng trong kinh doanh truyền thống, nếu như bạn rủi ro đó là bạn mất gì ạ? Mất thời gian, bạn mất tiền và bạn mất các mối quan hệ. Bởi vì chúng ta tạo dựng kinh doanh truyền thống và thất bại mất rất là nhiều thứ. Cho nên trong 4 cung kiếm tiền của Kim Tứ Đồ thì cung mà ít rủi ro nhất là cung làm công ăn lương, các anh chị. Và các anh chị thấy là tất cả những giới giàu thì đều nằm ở vế bên phải của Kim Tứ Đồ, đó là những người làm chủ hệ thống và nhà đầu tư. Các anh chị muốn minh chứng điều này, các anh chị vào những ngân hàng sẽ thấy những người nghèo là những người vào ngân hàng để tiền, để ăn lãi tiết kiệm, còn những người giàu là xách vali ăn mặc đẹp đến ngân hàng vay tiền. Bởi vì họ vay 0,7 đến 1%, họ đi đầu tư lãi 3 đến 5%. Còn những người nghèo thì vào gửi ngân hàng lãi được 0,6%, thậm chí là còn lợi nhuận không bằng lạm phát. Cho nên các chị biết là những người bước vào thế giới đầu tư và cung C với là những người an toàn, chứ không phải là rủi ro đâu. Đấy, quan điểm về rủi ro. Và khi phóng viên hỏi Warren Buffett về một cái bí kíp đầu tư thành công và nâng danh thế giới của ông, đã chia sẻ một cái quan điểm về cái kinh nghiệm đầu tư thành công đó là gì?
ông ấy chia sẻ về hai cái tử huyệt quan trọng số 1 trong đầu tư. Hai tử huyệt đó là sợ hãi và tham lam. Sợ hãi và tham lam, đây là hai tử huyệt. Sợ hãi và tham lam. Sợ hãi và tham lam, đây là hai tử huyệt của bất kỳ nhà đầu tư nào trong bất kỳ lĩnh vực gì, thành hay bại, nó đều nằm chính ở hai cái tử huyệt này. Thì em sẽ chia sẻ cho các anh chị về biểu đồ của sợ hãi và tham lam như sau. Ví dụ đây là chúng ta xuất phát điểm, đây là xuất phát điểm. Em vẽ hai cái biểu đồ. Biểu đồ đầu tiên là biểu đồ đầu tư của người thất bại. Người thất bại, nhà đầu tư thất bại. Nhà đầu tư thất bại thì họ đầu tư, ban đầu họ bước vào một cơ hội và thế giới đầu tư thì họ hành động và xử lý quyết định theo sự sợ hãi. Sự sợ hãi ban đầu này. Ví dụ như lúc đầu thì họ rất là lo sợ và họ đầu tư rất là nhỏ giọt, rất là ít lúc đầu em. Vì tại sao lại xảy ra điều đó? Vì cái lúc bất kỳ một cơ hội nào lúc ban đầu thì nó thường chưa rõ ràng và rất là mờ, có nghĩa là tranh sáng tranh tối, cơ hội mà, thì họ lại sợ, họ sợ hãi, bị chế ngự thì họ đầu tư, hoặc là họ nhòm ngó và họ đầu tư, ví dụ họ đầu tư thử một tí thôi, đầu tư gọi là cho vui thôi đó, họ đầu tư rất là ít. Thì em vẽ một cái biểu đồ là số họ đầu tư rất là nhỏ. Nhưng mà khi bắt đầu mọi thứ càng ngày càng rõ ràng hơn thì bắt đầu là họ thấy yên tâm dần, họ tăng cái mức đầu tư họ lên, họ thấy cái lợi nhuận tốt thì họ tăng cái đầu tư lên. Em giả dụ người ta đầu tư first gói 300 đô hay 600 đô thôi, thấy 2-3 tháng 6 tháng thấy lợi nhuận thì họ mới tăng lên là đầu tư cái gói to lên một tí, gom tiền nâng gói lên làm thêm. Xong sau 6 tháng 8 tháng thấy lợi nhuận tốt, họ lại tăng tiếp cái nguồn đầu tư của họ lên. Và khi mà họ thấy là những người đầu tư bên cạnh họ rất nhiều người thành công và hiệu quả cao thì bắt đầu lúc này gì, cái lòng tham họ bắt đầu nổi lên. Cái sự sợ hãi thì mất đi, nhưng lòng tham bắt đầu nổi lên. Lúc này họ đầu tư bằng sự tham lam chứ lại bằng sợ hãi nữa. Và họ thông thường bắt đầu là họ dồn rất là nhiều tiền vào cái thời điểm mà khi mà họ thấy cao trào của cơ hội đó đến cái đỉnh điểm, giá tăng, nhiều người thành công, nhiều người thu được lợi nhuận rất là lớn thì bắt đầu họ đầu tư rất là mạnh tay, cắm nhà, cắm cửa, đi vay đập vào cái lúc này. Ví dụ, và bắt đầu họ tăng cái nguồn đầu tư khổng lồ của họ lên. Các chị hiểu ý chưa ạ? Mới đầu họ đầu tư bằng sự sợ hãi, nhưng sau này họ lại đầu tư bằng sự tham lam. Vì là gì? Vì thấy nhiều người có tiền quá, thắng quá, mình tham, mình phải vào. Thế thì họ sẽ chết ở cái điểm là gì? Quy luật cái gì cũng có gì ạ? Bão thăng và trần, cái gì cũng đến một cung bậc đỉnh điểm và nó sẽ có một cái sự hạ nhiệt xuống, bất kỳ một quy luật trong ngành nghề gì. Thì thông thường những người này khi mà họ phát lòng tham và đổ vốn vào, đổ công sức vào ở thời điểm đó thì là họ mua rủi ro lớn nhất, họ mua rủi ro lớn nhất ở cái điểm này. Các anh chị, họ mua rủi ro lớn nhất. Còn lúc này họ sợ hãi, họ không dám đầu tư. Em giả dụ dự án First, các chị biết là ngày hôm nay dự án First thì đang là 1 đô, đang là 7 đô. Em đang nói là đang ở cái tầm này 7 đô. Lúc em thêm quyết định đầu tư là nó là 0.9 đô thì nó ở đây 0.9 đô, đúng không? Thế thì nhiều người lúc 0.9 không đầu tư, nhưng bây giờ 7 đô mới là đầu tư. Nhưng em khẳng định với các anh chị là còn nhiều người sẽ thấy khi First 100 đô họ mới đầu tư. Và cuối 2018 em giả dụ là First sẽ lên đến 200 đô họ mới đầu tư. Thậm chí có những người 4-5 năm nữa mới đầu tư First, thậm chí biết đến ngày hôm nay. Và theo anh chị lúc đấy là lúc rủi ro hay hoàn toàn? Lúc đấy là lúc rất là rủi ro. Và họ có thể mất số tiền đó nếu như dự án ở một cái đỉnh điểm nó lên đến 100-200 đô, nó có vấn đề và nó down xuống. Anh chị hiểu không? Nó bắt đầu down xuống, biểu đồ nó đi down xuống thì họ sẽ mua rủi ro. Đấy. Còn em chia sẻ cái biểu đồ thứ hai là
biểu đồ của người đầu tư thành công theo Warren Buffett chia sẻ, thì khi mà họ cảm nhận cơ hội thì họ chỉ cần nhớ 2 nguyên tắc là gì? Một là họ phải học cái trường đại học gọi là âm nhạc tâm và điếc, họ không nghe ý kiến xung quanh nhiều, họ dùng cái trí tuệ và cảm nhận về cơ hội. Và khi họ đã nghiên cứu thì họ nghiên cứu trong vòng 30 phút rất là kỹ lưỡng, nhưng họ ra quyết định hành động chỉ trong 5 phút thôi. Và khi họ đã đầu tư thì họ đầu tư gì ạ? Đắt tay này, họ đầu tư đủ cái điều mà họ có thể đầu tư ngay lúc đó. Khi mà người khác đang sợ hãi thì họ đã đầu tư lớn ngay. Thế các anh chị hình dung họ đầu tư sau 3 tháng, sau 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng, 6 tháng, thì cái lãi hàng tháng, các lợi nhuận có phải họ đang rút ra đúng không ạ? Họ đang rút ra. Thì cái biểu đồ đầu tư của họ bị ngược lại như thế này. Nhỏ dần đi, nhỏ dần đi. Nghĩa là họ đầu tư rất lớn ban đầu và họ rút dần cái nguồn gốc đó ra và họ nhỏ dần số vốn đầu tư đi. Có nghĩa họ đã thu gốc về, thu lợi nhuận về, còn lại họ chơi bằng lãi thì họ ở ngưỡng an toàn cực kỳ sớm, cho nên không bao giờ họ mất tiền. Em nói thật với các anh chị là trong 2 năm qua em hiểu đúng cái biểu đồ này, em đầu tư trên kênh thắng. Dự án nào em đã đầu tư em đầu tư rất mạnh tay, còn không thôi ngay, không em thôi ngay. Và em đầu tư mạnh tay thì thông thường là em bao giờ em chốt được thời điểm tốt. Đấy. Thế thì em chia sẻ với anh chị là với dự án First thì nó là dự án dài, dự án dài. Thời điểm này chúng ta vẫn đang là bắt đầu cái đỉnh. Nhưng em giới thiệu là nhiều người bước vào cái sân gọi là các dự án ngắn ngày, ví dụ như ủy thác này, lãi ngày, những sân cho nhận, những sân gọi là scam ấy, thì là hay chết vì cái quả này. Mọi người rất hay dính nặng vì cái quả này, dính nhiều tiền luôn này, đúng không? Đấy. Các chị chỉ cần nhớ cho em đúng biểu đồ này trong đầu tư là chúng ta phải trở thành biểu đồ của nhà đầu tư thành công, thì chúng ta sẽ thắng rất là lớn, thắng rất là lớn. Ok chưa? Đó, đấy là một cái quan điểm mà rất nổi tiếng trong đầu tư, và đó là 2 tử huyệt cực kỳ quan trọng đối với tất cả mọi người đầu tư vào bất kỳ lĩnh vực nào, là sợ hãi và tham lam. Em xin nói những điều đó nhé. Cái đó là cái mà em gọi là cái phanh hoặc là cái vướng mắc nhất cho nhiều người bị mất cơ hội, bị trượt cơ hội và bị tham gia vào cơ hội không đúng thời điểm. Cho nên kết quả bao giờ cũng sẽ kém hơn những người đầu tư có tư duy thành công, Và em xin chia sẻ một cái ý tiếp theo trong cái nội dung trao đổi với anh chị, đó là gì? Lựa chọn. Có cơ hội, nhìn thấy cơ hội, biết tư duy đầu tư, vậy thì phải biết lựa chọn dự án, lựa chọn lĩnh vực. Thì hiện nay thì trong cái lựa chọn kinh nghiệm, em muốn nói luôn, hiện nay thì trong cái nghề tiền kỹ thuật số, trong xu hướng này nó có 5 nghề. Nghề thứ nhất, em nói về quan điểm về lựa chọn nhé. Nghề thứ nhất đó là nhà đầu tư tiền kỹ thuật số. Đây là hiện nay là một nghề. Thì em đã nói lúc đầu rồi, nó đang là xu hướng, và những người đầu tư thì ngày hôm nay cơ hội thắng họ là cực kỳ lớn, và đa phần là thắng khi chọn được những dự án tốt, các đồng coi tốt, coi nhé, chứ em không nói các dự án tài chính, em đang nói về coi, họ sẽ thắng. Và những nhà đầu tư thì là những người biết dùng tiền để sinh ra tiền và tạo ra lợi nhuận trong xu hướng tăng trưởng của con. Và cái nghề thứ hai mà mọi người đang thấy rất là phát triển đó thì là nghề trading. Có nghĩa là trader đấy, những người chơi coi. Thì nghề này nó đang là xu hướng, thì là cũng giúp cho nhiều người cũng kiếm được lợi nhuận nếu như họ có kiến thức và biết phân tích biểu đồ. Nhưng em nói với anh chị, đây là một trong những nghề rủi ro nhất trong xu hướng con. Rất nhiều người sẽ mất tiền vào nghề này, vào lĩnh vực này. Và giai đoạn này thì đang là xu hướng tăng trưởng, nhưng theo nhận định của một số chuyên gia thì trong vòng 2 đến 3 năm tới
90% những người trader sẽ mất tiền, 90% sẽ mất hết tiền và sẽ vào hết tay cá mập. Những người trading nhé, có nghĩa là những người mua theo sóng, cứ mua theo sóng, muốn mua thấp bán cao, mua theo sóng thì sẽ bị các cá mập người ta sẽ điều chỉnh và người ta đo tâm lý, người ta sẽ lấy hết tiền. Còn các anh chị, còn em sẽ chứng kiến cái điều này xảy ra trong vòng khoảng 2 năm nữa. Em có rất nhiều câu chuyện, có những người là đã phải bán nhà để chơi trading, bởi vì chơi margin. Và có những người thì từ 1 bit kiếm được khoảng tầm 300 bit, nhưng vì cái lòng tham nổi lên thì phang 500 bit lại mất hết cả nhà. Các anh chị trong giai đoạn năm vừa rồi có những người từ 1 bit kiếm ra 300 bit nhưng mất hết và âm thêm 200 bit nữa, đó là mất nhà. Bởi vì lúc đó lòng tham nổi dậy. Còn chơi margin nhé, chơi mật vốn sẵn thì đây là một nghề rất rủi ro. Những người phải có thật sự trình độ về công nghệ và biết về sóng của các quy luật về cổ phiếu và chứng khoán, và cái này thì mới nên chơi cái này. Em minh chứng luôn, em thị trường coi như vậy, trong giai đoạn vừa rồi em cũng ném một ít bit trên sàn, đang chẳng thấy lợi nhuận đâu cả, thậm chí là bit em đang tủ. Và đây có một bạn như bạn Thành cũng rất có kinh nghiệm, nhưng mà em nghĩ là chơi thua hơn được, là thua, chắc chắn là thua đấy. Và nghề thứ ba là nghề gì ạ? Nghề môi giới. Thì đây là một nghề cực kỳ an toàn và kiếm ra rất nhiều tiền, nghề môi giới. Bởi vì sao? Cơ hội đầu tư tốt phải có nhà môi giới để đưa cơ hội đến cho người khác, giống như bất động sản thôi. Môi giới thì gì? Là việc chúng ta đi bán thông tin dự án, bán cơ hội đầu tư cho những người có tiền để họ tham gia đầu tư, và chúng ta sẽ được các cái dự án môi giới họ chia lợi nhuận tùy theo cái phần trăm khác nhau. Và em chia sẻ luôn với các anh chị là khi mới đầu em tham gia vào thị trường tiền kỹ thuật số thì em chưa trở thành nhà đầu tư, vì em đi vay mới được có 29 triệu, lúc đó em âm gần 1 tỷ, và em trở thành nhà môi giới dự án. Và khi môi giới dự án thì em kiếm cái tiền hoa hồng và bắt đầu em tái hoa hồng biến thành nhà đầu tư. Trong 2 năm vừa rồi em một vốn lên, cứ đi môi giới kiếm tiền và tái đầu tư, có nghĩa từ người môi giới kiếm tiền để trở thành nhà đầu tư. Và ngày hôm nay thì em đã trở thành nhà đầu tư, và em cũng đang là một nhà môi giới rất chuyên nghiệp trong xu hướng coin. Em có thể chia sẻ luôn với các anh chị là với tổng số vốn em đầu tư vào dự án hiện nay là cũng trên 5 tỷ. Thế là nhé, bởi vì em có khoảng 7 gói 10.000 và có 2 gói 25.000 chứ không phải một gói đâu, 2 gói 25.000. Em cũng đầu tư vào đây không phải ít tiền. Và ngày hôm nay em cũng là người môi giới dự án này ra toàn cầu. Bây giờ em đang môi giới và có nhà đầu tư ở rất nhiều nước, và hoa hồng môi giới của em mỗi một tháng thì không dưới 70.000 đô. Hiện nay em môi giới ở dự án Phất được hơn 4 tháng và đã đạt mức 3 tháng rồi, là không tháng nào dưới 70.000 đô. Đấy là cái cá nhân em thêm chia sẻ nghề môi giới và rất an toàn, môi giới rất an toàn. Nghề thứ tư là nghề gì ạ? Đào tạo. Nghề này chỉ dành cho những người gọi là rất là có kiến thức và kinh nghiệm. Thế nhưng mà các anh chị mà gặp được cái người thành công thực thụ thì ít khi họ đào tạo, vì họ không đào tạo để kiếm tiền. Họ đã đầu tư, họ thắng rồi, họ ít đào tạo để kiếm tiền. Nhưng đây cũng là một nghề. Và nghề thứ 5 là nghề khai thác mining coin, có nghĩa là nghề đi khai thác coin đấy, đi khai thác coin. 5 nghề. Và trong 5 nghề này thì cái nghề giai đoạn này chúng ta, cái nghề mà thành công nhất, an toàn nhất và hiệu quả cao nhất đó là gì? Em chọn đó là nghề thứ nhà đầu tư và môi giới. Còn những cái này em không tập trung. Đấy, 5 lựa chọn. 5 lựa chọn, 5 cách kiếm tiền trong dự án tiền điện tử. Và em chia sẻ thêm một cái quan điểm về lựa chọn tiếp theo trong xu hướng tiền điện tử để cho anh chị có thể nhìn thấy như này. Trong cái lựa chọn thì hiện nay trong xu hướng tiền điện tử nó có một số những cái dự án hay gọi là một số các cái dạng sân khác nhau. Thì cái sân thứ nhất, cái dạng thứ nhất đó là gì? Mà trong 2 năm vừa rồi nó rất là rầm rộ và chứng minh cho chúng ta đó là coin nội bộ. Coin nội bộ hay chúng ta gọi là đang IPO hay là gọi là bán là cái dạng là đấy, coin nội bộ.
Thì coi nội bộ hiện nay các anh chị ạ, thì các anh chị hiểu quy luật của coi nội bộ. Coi nội bộ để thành công và có giá trị giao dịch trên sàn tự do và cho thế giới biết thì nó trải qua 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là giai đoạn lấy xây dựng cộng đồng. Cộng đồng và huy động vốn. Đây là giai đoạn đầu tiên của tất cả các cái dự án coi nội bộ. Họ cần phải xây dựng cộng đồng để biết và mua coi của họ và họ huy động vốn. Đây là giai đoạn 1. Giai đoạn này có thể mất 1 năm cho đến 3 năm tùy theo dự án. Thế chị ý đấy. Và họ chuyển sang giai đoạn 2. Đó là giai đoạn gì ạ? Đi xây dựng hệ sinh thái. Đó là gì? Đó là mời các doanh nghiệp chấp nhận thanh khoản, mời các công ty, các cửa hàng, các này kia để mua bán trao đổi, chấp nhận cái đồng coin của họ, các cái sản phẩm dịch vụ để tạo ra giá trị sinh thái cho đồng coin đó. Thì cái này cũng mất từ 1 đến vài năm tùy theo tổ chức nhanh hay chậm. Và xong được giai đoạn này các anh chị ạ, thì người ta đến giai đoạn thứ 3 là gì ạ? Người ta đưa cái đồng coin đó cho thế giới biết để giao dịch tự do, có nghĩa là đưa lên các sàn tự do, đưa lên các sàn tự do. Đó phải mất 3 giai đoạn. Có những dự án thì họ đưa lên sàn tự do ngay từ giai đoạn 2, có nghĩa là họ đưa luôn lên đây để vừa xây dựng cái sinh thái nhưng mà vừa đưa lên sàn cho thế giới làm quen. Vậy thì em phân tích như này để cô chú chị biết là gì? Nhiều người đang đầu tư vào một số đồng coin nội bộ và hiện nay không thanh khoản được hoặc chưa rút được tiền thì nghĩ là mình mất tiền, nhưng không phải mất đâu. Cái chị hiểu quy luật của nó là nó phải có 5 tháng. Thì cái chị hiểu là đầu tư một con nội bộ như kiểu chúng ta mua đất chơi sổ ấy, đất xanh ấy, đúng không? Thì để mà cái đất đấy nó có giá trị, chúng ta thắng gấp hàng trăm hàng nghìn lần thì nó phải có quá trình là chờ dự án xét duyệt hay là có một cái dự án tốt xây dựng của nó, thì chính là hệ sinh thái đó. Và các chị xác định đầu tư vào con nội bộ thì chúng ta phải ngâm vốn, xác định ít nhất là 1 năm ổn định, chúng ta mới thanh khoản. Cái nguồn vốn của chúng ta xác định phải nguồn vốn dài hạn, nguồn vốn mà chúng ta có thể là không phải suy nghĩ đến trong vòng 6 tháng 1 năm nữa đổ lên. Cho nên nhiều người không hiểu cái này, đi vay lãi FN để đầu tư vào con nội bộ là trên. Vì sao? Nó chưa thể thanh khoản như coi tự do được, làm sao mà bán được, đúng không? Đấy. Và các chị lưu ý cho em một điểm là gì? Lại nhiều người sai lầm trong thế giới coi, và giống như em thêm trước đây em đang sở hữu rất nhiều triệu đồng coi nội bộ, thì nhiều người đang ngộ nhận là sắp tới đây mấy tháng nó lên sàn, mình bán hết số coin này với cái giá này thì mình sẽ trở thành triệu phú. Nhưng đấy là triệu đếm thôi, không phải triệu thật đâu. Vì nguyên lý trong quá trình coi nội bộ thì những nhà đầu tư biết đến mua thì đã mua gọi là đủ đều rồi. Thì khi lên sàn là 6 tháng 1 năm thì ông nào cũng đói vốn rất là lâu rồi, muốn bán thì không vốn thế, đúng không? Thì ông nào cũng bán, và lúc đó thì cung vượt cầu. Thông thường thì giai đoạn đầu lên sàn giá sẽ đà xuống, và người bán nhiều hơn người mua thì cái nhu cầu đó rất là ít, các chị thậm chí bán còn không thanh khoản được. Và với các tổ chức xịn, các tổ chức có tiềm lực thì họ phải mất một thời gian để xây dựng tạo giá trị, để đẩy lên cái giá trị đồng coin trên sàn tự do lên, thì chúng ta mới thanh khoản với giá tốt được. Rất nhiều dự án hiện nay đang xảy ra như thế các chị nhé. Các dự án hoạt động 2 năm 3 năm rồi đều đang như thế. Chứ chúng ta đừng đếm coi để nghĩ là chúng ta đã là triệu phú như này là chưa có đâu, chưa thanh khoản được đâu. Đấy, anh chia sẻ. Cái đầu tiên là coi nội bộ, được chưa? Yếu tố thứ hai này em chia sẻ các cái sân là gì? Các cái sân ủy thác lãi ngày, ủy thác gọi là sân lãi ngày đấy, lãi ngày. Rất nhiều người đang thích những cái sân này vì thấy ngay ra tiền nó cũng về, hưng phấn. Đầu tư là nhìn đến tính là hiệu quả, gọi là tầm nhìn theo ngày. Đây là những nhà đầu tư tầm nhìn theo ngày thì chọn những cái sân là ủy thác lãi ngày và có thể vào bằng đô, họ trả bằng đô, là cái ý thứ nhất các anh chị nhé. Khi vào bằng đô và họ trả lợi nhuận bằng đô, chúng ta tính là 1 tháng là được 10, 20%, 30%, nhưng thực tế là chúng ta không hiệu quả cao. Tại sao? Nếu như các chị đầu tư một dự án như này để tính là 4 tháng hay 6 tháng các chị thu đủ gốc, đúng không? Có nghĩa là chúng ta lãi gấp đôi. Vậy thì thế anh chị mua Bitcoin đi ngủ xong 6 tháng sau lãi gấp đôi này. Các chị mua thời điểm này khẳng định cuối năm lãi gấp đôi này. Bitcoin ấy.
đỡ phải lo mất, đúng không? Mua Bitcoin đi ngủ. Vì sao? Em vừa nói cái biểu đồ trước là coin nó mới có sự tăng trưởng đột biến và tăng về giá, chứ còn đô và Việt Nam đồng thì nó không có sự tăng trưởng đột biến. Cho nên chúng ta nhìn thấy lợi nhuận nhưng thực tế chúng ta đang thua, mà chúng ta lại mua rủi ro mọi người. Thằng anh chị mua Bitcoin, mua Ethereum đi ngủ luôn sao? Không cần phải đầu tư gì hết, khẳng định 6 tháng vẫn lãi gấp đôi các dự án mà anh chị thấy đang đầu tư như này. Cho nên đôi lúc chúng ta không nhìn ra cái tính hiệu quả của cái xu hướng co. Nhìn thấy lãi 15, 20, 30% so với cái truyền thống, so với ngân hàng là sướng, nhưng so với xu hướng này là không có gì là bao rồi. Các chị phải tổng kết là gì? Trong đầu tư chúng ta đừng nhìn cái lợi nhuận theo ngày theo tuần, mà chúng ta nhìn cái hiệu quả đầu tư trong một cái quy trình là quý, 3 tháng, 6 tháng, 1 năm, thì cái gì hiệu quả hơn chúng ta sẽ lựa chọn tốt hơn. Đó, ủy thác ngắn ngày đấy, các em đi sửa cái chị. Em giả dụ gói đầu tư 10.000 đô vào khuất với em ngày hôm nay, sau 5 tháng lãi gốc, em chưa tính lãi hàng tháng là dòng tiền nhé, em tăng là 800%. Em hỏi các anh chị có thể chứng minh ra dự án nào lãi ngày có thể cho em ăn 800% trong 5 tháng? Em theo với 800% trong 1 tháng. Còn nếu tính cả lãi của em là gần 1.000%, tính cả lãi thu về 5 tháng là gần 1.000%. Từ một gói 10.000 này, có anh chị nào chia sẻ cho em dự án nào lợi nhuận như thế em đầu tư gần 1.000%? Em đầu tư gói 10.000 là được 12.700 coin, lúc 0.9 đô. Mỗi một tháng em nhận lãi về 828 đô. Thì ngày hôm nay các chị lấy số gốc là 12.700 coin nhân với cái giá đô của em, ra bao tiền? Ra bao nhiêu %? Và số lãi em nhận 5 tháng vừa rồi anh chị cộng vào cho em vượt gốc bao nhiêu? Có phải là gần 1.000% không? Đây mới là vấn đề anh chị nhìn này. Đây cái vấn đề là nhìn vào tính hiệu quả. Tính hiệu quả nó khác nhau ở cái chỗ đấy. Anh chị phải nhìn rộng để đầu tư chúng ta mới chiến thắng được. Đó. Và bởi vì chúng ta vào coi xu hướng thì chúng ta phải sở hữu con. Đầu tư hay làm gì chúng ta phải sở hữu con, chúng ta mới đột biến. Đó. Giống như các anh chị mua những đồng coin mà nó tăng trưởng gấp 50, 100 lần, 1.000 lần thì các anh chị thắng mới lớn. Chứ còn chúng ta đừng để ý vào cái việc họ trả lãi bằng đô chúng ta là bao nhiêu %. Hiệu quả rất là thấp. Và một số các cái dạng sân thứ ba, mà em đang nói đó là một số cái sân mà sân này thì bản chất cái gì về nguyên lý hoạt động thì nó hay xảy ra rủi ro ở trong giai đoạn tháng thứ 6 cho đến 1 năm, rất rủi ro. Vì sao? Vì em hỏi các anh chị là nếu như các sân ủy thác mà không liên quan đến con, mà ủy thác bằng đô không, họ kinh doanh cái gì mà lợi nhuận ở đâu ra để trả cho nhà đầu tư nhiều thế? Có phải là, em xin nói một câu này hơi, có phải là chính chúng ta đang lấy thịt chúng ta để ăn? Lấy thịt chúng ta để ăn. Mọi người có hiểu cái câu này ở trong ủy thác không? Chính chúng ta xẻo thịt chúng ta để ăn nhé. Và đến một cái thời điểm nào cái đầu vào mới nó thấp hơn cái đầu ra ở cái nguồn thu của nhà đầu tư cũ thì sân sẽ sập, hoặc là xảy ra vấn đề là không thanh khoản nữa và nhà đầu tư mất tiền. Rất là xảy ra cái điều này, liên tục xảy ra. Cho nên các chị, khi các chị nhìn được nguyên lý đầu tư, các chị sẽ nhìn được dự án nó sống khoảng bao lâu và chúng ta độ an toàn mức độ nào. Đây là hai cái mà hiện nay đang hiện hữu nhất. Còn một số những cái thứ ba thì ví dụ như là cho nhận này, hay là một số những cái sân mang tính chất là kiểu cho nhận thì chúng ta không nên chơi. Đấy cái dạng đầu tư. Và một cái dạng thứ ba rất quan trọng mà em muốn phân tích ngày hôm nay đó là gì ạ? Chúng ta đầu tư vào các cái đồng coin tự do. Coin tự do. Coin tự do thì giống như các anh chị mua Bitcoin, mua Ethereum, mua Litecoin, mua Potcoin trên sàn tự do. Các anh chị nhé, giống như các anh chị như thế. Và các anh chị sẽ ăn lãi về giá coin tăng trưởng. Chắc chắn là trong giai đoạn này chúng ta mua cái đồng coin xịn này, chắc chắn chúng ta làm, vì nó là xu hướng. Coin sàn tự do. Coin sàn tự do. Và chúng ta sẽ nhìn thấy một điểm là chúng ta muốn thanh khoản vốn thì nó rất là dễ, rất là nhanh. Chúng ta không phải đợi. Đó, vì chúng ta là người cầm quyền cái coin đó, cho nên chúng ta thanh khoản nó rất là dễ, linh động. Cần vốn là chúng ta phải thanh khoản trong thời gian nhất định rất là ngắn, thì coin tự do. Và hiện nay thì quan điểm đầu tư về xu hướng hiện nay về thời điểm đấy thì người ta hướng đến coin tự do nhiều hơn là coin nội bộ. Người ta hướng đến coin. Đó. Có những người thì không tin tổ chức nào, chỉ có mua coin trên sàn.
còn có những người thì chọn những dự án phát triển về các cái đồng coin tự do để họ đầu tư để kết hợp. Thì hiện nay đó đang là xu hướng và thời điểm của cái đấy. Và bây giờ quan điểm tiếp về lựa chọn dự án để đầu tư về coin thì em muốn chia sẻ một vài cái lựa chọn nữa. Cái thứ nhất em chia sẻ về tính thời điểm. Đây là yếu tố cực kỳ quan trọng trong đầu tư. Lúc đầu em nói rồi, nhưng em không phân tích lại ý đấy nữa, nhưng em đang nói nhiều người đang ngộ nhận về tính thời điểm là như thế này. Thấy một cái dự án, cái sân nào đó mới ra, chúng ta vào đầu tiên, đó là chúng ta cho là thời điểm, nhưng sai cả. Thời điểm của một dự án sống 3 tháng 6 tháng thì nó khác gì ở thời điểm cuối của một dự án sống vài năm đâu. Cái gì hiểu ý này không? Tư duy tôi là thời điểm đầu tiên, nhưng đấy không phải là thời điểm đâu. Không phải là thời điểm. Một dự án vừa ra nhưng nó là một dự án ủy thác, một dự án ngắn ngày, một dự án cho nhận, hay một dự án mà coi mang tính chất là huy động rồi vứt đấy, thì là các anh chị thời điểm cũng vẫn rủi ro, hoặc là tất cả những người theo chúng ta sẽ mang rủi ro cho họ. Đấy không phải là thời điểm. Em giả dụ dự án Firstcoin, dự án Firstcoin mục tiêu nó chạy trong 5 đến 7 năm, 5 đến 7 năm tới, và mục tiêu ngắn nhất của nó là từ bây giờ đến cuối 2018 là giá 200 đô. Đây là công ty công bố cho phải em công bố rồi 200 đô nhỉ, 200 tỷ. Thì ngày hôm nay chúng ta đầu tư đang ở 7 đô thì chúng ta có phải đang ở thời điểm nguyên thủy không ạ? Các chị thử trả lời. Từ bây giờ đến cuối 2018 nó là 200 đô, bây giờ chúng ta đang đầu tư ở 7 đô, chưa đến 10 đô, có phải là thời điểm đầu không ạ? Tính thời điểm nó phải là ở cái chỗ đấy chứ không phải nó đi đầu là thời điểm ạ. Không phải thế đâu các chị ạ. Thời điểm của dự án đó nó mới là quan trọng. Đấy, chứ không phải cứ đi đầu tiên dự án vừa ra chúng ta vào đấy là thời điểm tốt, cũng chưa phải đâu nhé. Chưa phải đâu. Nhưng nó sống có 3 tháng thôi. Thì biết đâu là thời điểm tốt nhất. Đấy. Về tính thời điểm rất là quan trọng. Và First hiện nay thì em nghĩ là nhiều anh chị quyết định mua chậm một cái thì chúng ta sẽ mua trên 10 đô. Trên 10 đô. Em phân tích thêm về tính thời điểm của dự án Firstcoin. Firstcoin hiện nay trong hơn 4 tháng vừa rồi hoạt động mới là giai đoạn chuyển định thị trường của Firstcoin. Và đầu sáng lập có nói chuyện với em là gì? Firstcoin ngày hôm nay vừa đặt cây ATM và vừa mới xác nhận một số hệ thống về sinh thái, thì đầu tháng 11 này chúng ta sẽ nghe công bố ở sự kiện toàn cầu Thái Lan, sẽ nghe công bố. Và khi có thông tin này cộng với cái cộng đồng hơn 100 nước ngày hôm nay đang bắt đầu xây dựng và đầu tư Firstcoin, thì sau cái sự kiện đó, cái thông tin đó các anh chị không bao giờ nhìn thấy cái biểu đồ như giai đoạn vừa rồi nữa. Vừa rồi là cái biểu đồ nó tăng trưởng giống như Bitcoin này, mà lúc đó nó sẽ đến biểu đồ tăng trưởng cực kỳ nhanh, có thể trong 3 tháng nó lên đến 50 đô, 100 đô, 3 đến 6 tháng rồi. Vì lúc đó nó sẽ là biểu đồ tăng trưởng vượt bậc, có ngày máy bay cất cánh, nó sẽ tăng trưởng rất khủng khiếp, chúng ta sẽ không mua kịp đâu. Ở đây nhiều các anh chị, em có nói một chút, nhiều anh chị cũng đầu tư về dự án Bitcoin đúng không? Các anh chị thấy là giai đoạn đầu và có một cái giai đoạn Bitcoin nó tăng trưởng đột biến trong 2-3 tháng, ngày nào các anh chị thấy giá tăng, chúng ta mua một không kịp trở lại. Em có một giai đoạn trong vòng 3 tuần em theo dõi đồng Bitcoin, em theo dõi từ lúc 20 đô, nhưng chỉ trong 3 tuần đã 60 đô, khủng khiếp chưa? Đấy là cái tính vượt, gọi là tăng trưởng, gọi là vượt cái mức bình thường này. Thì thời điểm này chúng ta đang là thời điểm cực kỳ để mua được hơn các chị. Và có an toàn hay không thì các chị tự biết với dự án như vậy. Đó. Đấy là yếu tố về thời điểm với Firstcoin để các chị, và với đồng coin là các anh chị cũng xét như vậy. Yếu tố thứ hai mà em muốn chia sẻ đó là gì? Đó là dự án. Dự án có nghĩa là công ty đó, dự án đó có cái gì hay, có cái gì đặc biệt và có cái gì đột phá không. Ngày hôm nay nói luôn các chị, nếu như xu hướng coi ngày hôm nay một tập đoàn nào ra coi nội bộ giống như OneCoin, InCoin lúc đầu thì có hút được nhà đầu tư nữa mà các chị, rất khó, cực kỳ khó. Vì chỉ hút những người chưa biết về coi thôi, còn những người biết về coi họ rất ít đầu tư. Dự án nó có đột phá, có mang tính chất cách mạng không? Đó. Thế thì Firstcoin em chia sẻ với anh chị một số yếu tố này. Firstcoin khi đầu tư
thì nguyên lý là chúng ta sở hữu coin, mua coin để vào gói. Và khi cái gốc của chúng ta là coin, khi chúng ta lấy ra là coin, lợi nhuận công ty trả vào coin nhé, thì có đúng với nguyên lý của xu hướng chúng ta bước vào thang máy đi lên của xuống coin không? Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là phớt coin là giao dịch trên sàn tự do và số lượng nhất định chỉ cho giao dịch có 20 triệu trên sàn tự do trên thế giới thôi, ở trong cái phát triển cộng đồng thôi. Nguồn cung chỉ giới hạn 20 triệu. Thấy chưa? Và tất cả nhà đầu tư cho đến những trading, những người đầu cơ đều mua coin trên sàn và volume thực. Đây là sự rất là tuyệt vời của dự án này. Đột phá. Thấy chưa? Dự án phớt coin. Cho nên cái đầu tiên là chúng ta đánh đúng theo nguyên tắc về xu hướng. Cái thứ hai là nó đi đúng cái quan điểm như này: nước coin, chơi coin không mập chữ và tích coin. Nó đánh vào quy luật của các người chơi. Bởi vì sao? Người ta chơi, những người chơi thì sóng lên sóng xuống được thua, nhưng mà phớt coin nó cứ tăng trưởng đều, vì nó có một cái chính sách bảo vệ tỷ giá. Nếu như để phân tích về cái chính sách bảo vệ tỷ giá, em sẽ phân tích cho chị rất là nhiều, nhưng có mấy yếu tố thôi. Thứ nhất là công ty nó có một cái bài tính cung và cầu cho các nhà đầu tư là vô cùng hợp lý, không bao giờ có trường hợp là bán nhiều hơn, có nghĩa là cung nhiều hơn cầu. Vì sao? Gốc các anh chị đầu tư ngày nào thì ngày đấy của 6 tháng sau các anh chị mới được thanh khoản gốc. Lãi các anh chị đầu tư ngày nào thì ngày đấy của tháng sau các anh chị mới được nhận lãi. Không bao giờ các nhà đầu tư nhận lãi cùng một thời điểm của tháng, và cũng không bao giờ các nhà đầu tư nhận gốc cùng một lúc để bán tháo. Cái gì hiểu cái này không ạ? Đây là cái bảo vệ tỷ giá thứ nhất. Cái bảo vệ tỷ giá thứ hai là những nhà đầu tư trong giai đoạn mà công ty xây dựng trong 2 năm tới, những nhà đầu tư mà mua coin trong ID với công ty để rút coin ra sàn, họ phải mất phí 7,5%. Đây là chính sách bảo vệ tỷ giá, là tránh rút coin ồ ạt ra sàn để bán. Thế chị để ý trong đầu tư nha. Bởi vì sao? Thay vì chúng ta rút lên sàn mất 7,5% thì thay vì chúng ta bán trong cộng đồng ID để phát triển cộng đồng, để lấy cái coin đó vào gói cho khách, thì có phải là công ty tránh được cái trường hợp là bán tháo trên sàn để đao giá xuống không? Đấy là yếu tố thứ hai. Yếu tố thứ ba, yếu tố cũng là trong bảo vệ tỷ giá là gì? Trong 20 triệu đồng thì công ty không bơm lên một lúc, và công ty bơm dần ra để không cho cái giá nó tăng đột biến quá trong giai đoạn xây dựng thị trường. Bởi vì nếu ngày hôm nay phớt sau 4-5 tháng nó lên 100 đô thì chúng ta làm sao dám vào nhiều nữa, không thiết. Nên công ty bơm liên tục trong dần ra để bảo vệ cái giá nó tăng trưởng rất đều, chứ không cho tăng đột biến. Công ty đấy là bảo vệ tỷ giá. Và chính sách trả thưởng của công ty thì công ty là 15 ngày công ty trả về lại. Và công ty không trả các hoa hồng cùng một lúc trong tháng, mà mỗi tháng công ty trả một khoản để điều tiết lượng ra của các leader. Vì các anh chị biết là gì? Những người leader xây dựng hệ thống thông thường là những người sở hữu nhiều coin nhất. Mà công ty không có bài để khóa cái này thì nếu như họ mà bán tháo sẽ làm cho thị trường đi xuống. Nhưng công ty bán hết luôn. Có nghĩa là họ có bài tính cho từ leader cho đến nhà đầu tư để bảo vệ tỷ giá đồng coin tăng đều, để thu hút cộng đồng và dân chơi. Thế các anh chị thấy là bảo vệ tỷ giá của coin cực kỳ quan trọng, và đây là một dự án em có thể nói là đột phá bằng cách này. Em đặt câu hỏi là dự án phớt coin có chết không? Đặt luôn câu hỏi đấy, vì nhiều dự án chết. Em hỏi các anh chị này, coi công ty phát hành, chúng ta bỏ tiền thật và mua coin của công ty, và công ty trả gốc ban đầu, trả lãi bằng coin, trả hồng bằng coin, mà coin công ty nào ra? Coin công ty sản xuất ra, thì theo các anh chị công ty có phải chết không ạ? Công ty chỉ có thu vào thôi. Công ty chỉ có thu vào. Khi chúng ta ký với công ty, công ty dùng nguồn vốn đó để đầu tư tiếp, quay vòng tiếp vào hệ sinh thái và cái giá trị gia tăng của đồng phớt coin. Và công ty chia chúng ta có một tí lợi nhuận, nhưng lại trả bằng phớt coin. Và lợi nhuận chúng ta ăn là ăn ở đâu? Chúng ta chơi với công ty nguyên lý hoạt động thông minh, và công ty xây dựng cộng đồng tốt, thu hút tốt thì tạo cho giá trị đồng coin, và công ty xây dựng hệ sinh thái làm cho giá trị đồng coin tăng dần. Thì chúng ta lợi nhuận là chúng ta ăn là gì? Chúng ta quyết định sớm, và chúng ta mua lúc giá nó còn thấp. Và khi chúng ta bán là bán cho cộng đồng những người mua sau, họ phải chấp nhận những cái giá mua sau. Ví dụ như 2 năm trước em mua bit 5 triệu, ngày hôm nay các chị phải mua của em là 84-85 triệu, em mới bán, không thì không, đúng không? Nhưng mà bit còn đang tranh nhau mua, vẫn còn như vậy. Nguyên lý là các anh chị hiểu chưa? Như kiểu là các anh chị mua đất sớm,
nhưng sau này đất nó tăng thì người khác phải trả lợi nhuận đất đó cho anh chị, giống y như thế. Em đang trả lời câu hỏi là lợi nhuận đấy ở đâu ra đấy? Lợi nhuận của đầu tư thì là gì? Vậy thì tại sao người đi sau họ phải mua, họ chấp nhận mua cái giá cao hơn? Tại sao ngày hôm nay em thêm đang mua bit 84 triệu? Chiều nay em vừa mua đấy, chiều nay em vừa mua rất là nhiều bit. Tại sao em mua? Tại sao ngày nay cô chú anh chị mua Ethereum? Tại sao ngày hôm nay một số anh chị đang mua đồng Bitcoin hay đồng Litecoin? Tại sao? Thứ nhất, các anh chị biết nó còn tăng nữa, còn lợi nhuận. Thứ hai, các anh chị mua để sử dụng, để tích lũy, đúng không? Vì phân quan cũng vậy, những người đi sau họ mua. Vậy thì tại sao ngày hôm nay các chị mua đất 100 triệu mà 5 năm sau các chị bán 1 tỷ vẫn có người mua? Vì thị trường họ chấp nhận cái giá, họ mua để sử dụng, mua để kinh doanh, đúng không? Đấy là em đang trả lời là lợi nhuận ở đâu ra đấy. Thị trường đi sau phải trả cho người đi trước, đó là nguyên tắc của công ty. Chúng ta phải chấp nhận, bước vào nhà đầu tư ai cũng phải chấp nhận cái này. Đó là cái thứ hai, là cái dự án. Và cái thứ ba là cái mà em phân tích rồi, đó là tính hiệu quả, hiệu suất đấy, hiệu quả đầu tư, tính hiệu quả, hay em gọi là lợi nhuận, hiệu quả hay gọi là hiệu suất đầu tư, hiệu suất đầu tư. Chúng ta phải nhìn vào cái dự án đầu tư 3 tháng 6 tháng thì cái hiệu quả nó là bao nhiêu, chúng ta phải tính tổng ra nó mới ra được. Nếu không tính cái này, nhiều người sẽ nhìn trước mắt, nhìn ngắn là mọi người sẽ thua. Thấy là thu hàng ngày hàng tuần tốt nhưng mà 6 tháng là chúng ta thua, 1 năm là chúng ta thua về tính hiệu quả. Đấy là tính hiệu quả rất là. Thì hiệu quả em vừa chia sẻ rồi. Ví dụ như gói 10.000 của em, đúng không? Ví dụ như là cô Phụng cách đây chưa đến 1 tháng, cô ấy mua 4 gói 1.200, để mua ác chiến như thế. Thì trong đó thì có 2 gói là cô ấy vào ID để ăn lại, và có 2 gói thì cô ấy mua coi để đấy không vào gói. Thì em thêm vừa tính cho cái lợi nhuận của cô ấy sau gần 1 tháng với 2 gói nhỏ thì mỗi một gói là lãi ra hơn 500 đô một gói trong gần 1 tháng vừa rồi. Không, đấy là mua dưới đấy thôi. Thay vì đô cô ấy vứt trong két này, cô ấy để sắp tới cô ấy đi nước ngoài. Thì em thêm bảo là cô cứ mua coi bao giờ cần cô bán. Và bây giờ cô bán hết cho mua luôn. Cháu vẫn mua ở đây. Còn 2 cái gói cô đầu tư vào công ty thì ngoài lãi như vậy thì cô nên được lợi nhuận trả lãi tháng nữa, là mỗi gói gần 10 coin nữa. Đấy, lãi kép mà. Rất là hiệu quả nhanh, hiệu quả. Và một yếu tố cực kỳ quan trọng đó là yếu tố thứ tư mà em nói rồi, đó là tính thanh khoản. Tính thanh khoản. Tính thanh khoản anh chị. Đây là yếu tố cực kỳ quan trọng mà em chia sẻ với chị. Phớt coi là phớt giao dịch tự do nhưng mà nó áp dụng cái sự thanh khoản giống y như ủy thác. Anh chị ạ, phớt coi là một dự án bằng các đồng coin thuật toán đưa lên sàn tự do và nó có sự bền vững của coin, nhưng nó lại cho thanh khoản giống y ủy thác. Đó là tháng nào các anh chị được nhận lãi và rút tiền ra tháng đó, tháng nào rút lợi nhuận ra tháng đó, và 6 tháng thì chúng ta tất toán thanh khoản hợp đồng đầu tư số gốc. Đấy, đây là tính thanh khoản. Các anh chị có thể thanh khoản bán ngay trên sàn tự do để rút về Bitcoin. Các anh chị có thể chuyển coin lên sàn bán ngay thế khác. Các anh chị có thể bán trong cộng đồng. Hiện nay bán bao nhiêu anh chị, hiện nay anh chị nào hô bán bao nhiêu phớt cũng sẽ có người mua hết. Vì đang có cái nhóm hô bán phớt thành có đấy. Trong người hỏi mua, người bán ít. Bây giờ ai bán bao nhiêu mua hết. Vì phớt nó đang tăng. Đấy. Cái tính thanh khoản cực kỳ quan trọng đấy là bán trong cộng đồng ngay của chúng ta để quy ra tiền, và bán trên sàn tự do để rút ra bit cũng là tiền rồi. Tính thanh khoản cực kỳ nhanh, trong một vài gang tấc là chúng ta đã quy ra đan búa để chúng ta sử dụng ngay. Và yếu tố thứ 5 em muốn chia sẻ với anh chị, yếu tố cực kỳ quan trọng, đó là đội ngũ. Tính đội ngũ. Chúng ta đầu tư cùng và dự án nó gọi là top leader là đội ngũ leader. Đội ngũ leader hay là những người bạn chúng ta đầu tư là ai, chúng ta phải lựa chọn. Bởi vì có một nguyên tắc của